Yêu gần như là duyên, khuya duyên từ đi, nghĩ về cho nhẹ lòng hơn. Đừng oán trách nữa nhé, xin người hãy đừng oán trách. Tình yêu đó mãi mãi sẽ là kỷ niệm đó. Yêu nhau đi Vân, yêu luôn. Ủa sao lúc ở gần nhau không nói vậy ta? Chào em. Em xin chào mọi người nhé. Thôi tớ chuồn chuồn ớt đây. Các khi ngồi lại mạnh khỏe. Chào chị yêu, chào em, chính hồ nhé. Anh say nước chè không ngủ được, thấy em là tỉnh luôn và ngủ ngon ngay. Quả đáng. Lê Hương chào em, hát hay quá, cảm ơn ạ. À, nhìn cái vòng một của em, chị đẹp lắm, cảm ơn em. Ủa, mà anh đem này không chịu được. Tình yêu đó, chúng ta cùng nhau khép. Em ơi mọi người nhé, chúc mọi người ngủ ngon. Vì nhớ mọi người quá, không biết làm sao nên nói chuyện, nên nhìn mọi người một tí xong đi ngủ. Ở lại nhìn nụ cười chắc chết lên, chết xuống mất. Sao ta? Ngắm là phải lúc người ta đẹp, lúc này người ta đang ở nhà đi ngủ là lúc xấu nhất thì ngắm cái gì. Chúc ngủ ngon. Chưa, bây giờ đi ngủ nè. Mọi người thích làm quen thì mọi người phải chủ động chứ, tại sao lại hỏi những câu đó. Em rất thích được làm quen với mọi người mà. Tính tôi tệ ơi, tại sao bạn lại nghĩ là anh em loại khỏi vòng gửi xe là như nào? Bạn làm như là mình danh giá lắm ấy.